Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 26, sau khi ra tay, Diệp Phàm đã liền đánh cho Hàn Vũ nằm im bất động, cầm thanh mục bảo ấn, anh ấy cất đi. Sau đó, tiến lại người Hàn Phi Vũ, Diệp Phàm cũng liền nói vài lời khiến tên kia kinh hãi. Cuối cùng, anh ấy liền một chưởng đánh ngất tên kia. Ở xung quanh, đám người của Ngọc Đỉnh Động Thiên nằm la liệt, những tiếng hét thảm thiết cũng liền vang lên khắp nơi này. Ở phía xa, Trương Văn Xương thấy vậy vô cùng kinh ngạc. Tuy nhiên, anh ấy cũng liền ngăn Diệp Phàm lại vì sợ có án mạng xảy ra. Sau đó, Trương Văn Xương cũng nói cho Diệp Phàm biết đám người kia có sư tỷ là Liễu Y Y, thực lực vô cùng mạnh mẽ, nếu như nàng đuổi tới thì mọi chuyện sẽ không tốt. Nghe vậy, Diệp Phàm gật đầu, thế nhưng trước khi đi, Diệp Phàm cũng không quên dạy cho đám người kia một bài học. Cuối cùng, nhìn đám người đang nằm la liệt kia một lượt, sau đó nói lời từ biệt, Diệp Phàm cũng liền phóng người đi nhanh trong màn đêm. Thời gian qua đi, khi bình minh ló dạng, Diệp Phàm đã xuất hiện ở tại bên trong một khu rừng, tốc độ cũng trở nên gấp gáp hơn. Diệp Phàm cảm nhận được dường như có người đang đuổi phía sau mình, và quả nhiên trực giác của anh ấy không sai. Khi Diệp Phàm còn đang chạy trốn thì ở phía trước, người của Ngọc Đỉnh Động Thiên và Hàn Phi Vũ đột nhiên xuất hiện. Nhìn Diệp Phàm, hai tên kia cũng liền cất lời mỉa mai, thế nhưng mặc kệ bọn chúng, Diệp Phàm lúc này vẫn vô cùng lạnh lùng. Sau một hồi võ mồm, tên sư huynh của Ngọc Đỉnh Động Thiên đã liền ra tay, một chiếc quạt cũng liền ném thẳng về phía trước. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng liền né tránh. Giữa không trung, cước bộ của Diệp Phàm liên tục đảo qua đảo lại, làm chiếc quạt kia chệch hướng toàn bộ. Ở phía xa, tên sư huynh của Ngọc Đỉnh Động Thiên kia tức giận, bàn tay đập mạnh xuống mặt đất, hắn ta liền khiến nơi này như nổ tung. Bởi vậy, Diệp Phàm đã bị rơi vào trong vòng vây của tên kia. Không những thế, vòng vây kia càng ngày càng lớn dần, bao vây anh ấy ở bên trong. Lúc này, tình huống của Diệp Phàm là cực kỳ nguy hiểm. Bình tĩnh lại, trên tay anh ấy một chiếc đỉnh nhỏ đột nhiên phát sáng. Sau đó, nó liền phóng ra và tan toàn bộ những chiếc gai nhọn đang bao vây mình. Cuối cùng, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, bức tường kia hoàn toàn tan vỡ. Nhìn đối thủ trước mắt, Diệp Phàm liền điều khiển tiêu địch kia bay thẳng tới. Chỉ trong tích tắc, nó đã trực tiếp xuyên qua người tên kia. Cứ như thế, người của Ngọc Đỉnh Động Thiên bỏ mạng. Thấy vậy, Hàn Phi Vũ mặt tái mét, liền chạy trốn, thế nhưng Diệp Phàm rất nhanh đã bắt lại. Lúc này, Hàn Phi Vũ sợ hãi liền hô vang nói: "Tha mạng cho ta, ta là..." "Ngươi là ai cũng không quan trọng, thúc công của ngươi đã bị ta lấy mạng." "Cái gì? Ngươi..." "Hàn trưởng lão đang ở dưới địa ngục chờ ngươi đấy." Dứt lời, Diệp Phàm hạ thủ vô cùng nhanh chóng, chỉ điểm nhẹ tay, Hàn Phi Vũ lập tức mất mạng. Nhanh chóng xoay người, Diệp Phàm định rời đi thì từ trên cao, một lão nhân mang theo Trương Văn Xương nhanh chóng hạ xuống. Thì ra, sợ Diệp Phàm gặp nguy hiểm, Trương Văn Xương đã mời Mã Vân trưởng lão tới để giải cứu. Đáng tiếc, bọn họ vẫn đến muộn. Nhìn Diệp Phàm bình an, hơn nữa lại lấy mạng toàn bộ đối thủ, vị Mã Vân trưởng lão vô cùng kinh ngạc. Ngay lập tức, ông liền nhận ra thể chất của Diệp Phàm, bởi vậy ông muốn Diệp Phàm gia nhập Ngọc Đỉnh Động Thiên. Đáng tiếc, Diệp Phàm đã từ chối. Cuối cùng, sau khi trao đổi một vài việc, Diệp Phàm cũng liền cáo từ hai người Trương Văn Xương cùng Mã Vân trưởng lão và rời đi. Đến một thị trấn nhỏ, Diệp Phàm vô tình nhìn thấy một vị lão giả đang chiêu mộ người tài để đi tới Thái Cổ Cấm Địa. Nhanh chóng lại gần, Diệp Phàm cũng liền đi tới nghe ngóng một chút thông tin. Biết được cuộc chiến sắp diễn ra, anh ấy kinh ngạc vô cùng. Suy nghĩ một hồi, Diệp Phàm quyết định sẽ đi thử tới đó một chuyến. Theo thời gian trôi qua, ở tại một khu rừng, Diệp Phàm đã liền đi theo đoàn người tới Thái Cổ Cấm Địa. Thế nhưng, đang trong lúc Diệp Phàm rảo bước thì đột nhiên một ông lão đã va vào anh ấy. Nhìn thấy vị lão nhân này, Diệp Phàm thấy có chút kỳ lạ. Thế nhưng, chưa để anh ấy suy nghĩ thì trên trời cao, hàng vạn người cưỡi ngựa đang đi tới. Lúc này, đội quân kia là vô cùng hùng hậu. Nhìn qua, nhân mã phải tới hàng vạn người, khí thế hừng hực đang tiến vào bên trong cấm địa. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng phải thở dài một hơi, bỗng nhiên nhìn xuống chân mình, Diệp Phàm thấy một thứ gì đó. Đang định cầm lên thì ông lão lúc trước đột nhiên cầm tay anh ấy, run rẩy nói: "Chỉ cần đi vào cấm địa, không ai có thể sống sót. Ta đã thấy máu chảy thành sông, hài cốt chất chồng như núi, mau quay đầu lại, bằng không người sẽ bỏ mạng." Đến đây thì hết tập 27 Giá Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.